Mẹ bôi mặt nữa chứ. Đưa cái son cho mẹ bôi mặt nữa. Mẹ dùng cái son bôi mặt đó. Bố mẹ để bôi môi này, tôi lại để bôi mặt đó. Bôi mặt cũng được. Đó, đẹp rồi. Mẹ môi môi cũng đẹp luôn rồi. Bác có bôi mặt không? Đi chơi được chưa? Xin chưa? Chưa. Xin rồi mà. Bỏ được không? Thôi, để đây không ngồi nữa. Thôi, để đây nha.